I'm really pretty much excited. Tôi thật sự rất là vui mừng khi mà các bạn ở đây. To talk the world's most powerful, Để nói về một trong những cái thứ vĩ đại nhất, energetic, sinh động nhất and visionary và mang tầm nhìn vĩ mô, business leaders. những người lãnh đạo có tầm nhìn tất cả những yếu tố trên đang ngồi ở đây. We are all here Chúng ta ở đây ngày hôm nay with a hope, với một hy vọng, belief, một niềm tin and a vision và một tầm nhìn to lead để mà dẫn dắt the cryptocurrency world. và lãnh đạo và thống trị toàn bộ thị trường tiền tệ số. This is a dream, Đây là một giấc mơ and we are here to make it come true. và chúng ta ở đây để biến giấc mơ đấy trở thành hiện thực. And definitely we will. Và chắc chắn chúng ta sẽ làm được điều đấy. There is a solid reason behind my this statement. Tôi có một niềm tin. Vì sao tôi có niềm tin vững chắc như thế này? Dear friends, Các bạn let me tell you, everything, every achievement, tất cả mọi thứ, tất cả những cái thành tựu, every success and every failure tất cả thành công cũng tất như là tất cả mọi thất bại is always created at two different dimensions. đều được tạo ra bởi hai chiều khác nhau. First of all, it's created in your mind, Thứ nhất, nó được tạo ra trong trí óc của chúng ta. the inner dimension, Đấy là cái chiều tố nội tâm, chiều sâu. where you think it, Khi mà chúng ta nghĩ, plan it, lên kế hoạch and you work on it. và chúng ta làm việc, Then làm it việc, comes to physical existence. nó sẽ trở thành một tồn tại thực thể. Like this mic, Ví dụ như cái micro này chẳng hạn, like the mic, the cell phone in your hands, and the camera. như là cái camera trong tay bạn, như là cái điện thoại trong tay bạn. All these devices were born in someone's mind as an idea. Tất cả những cái thiết bị này đều xuất phát từ một ý tưởng trong đầu mà thôi. And now they are living realities. Và bây giờ nó đều là một cái thực thể hiện hữu ở trong tay của chúng ta, cái chạm và sở đến. Same goes with success and failure. Tương tự với thành công và thất bại, It is born in your mind. nó bắt đầu xuất hiện là một ý nghĩ trong đầu của chúng ta mà thôi. When you think yourself successful, Nếu chúng ta nghĩ chúng ta có thể thành công ấy, your mind starts working on project success. thì nó sẽ bắt đầu, trí óc của nó sẽ bắt đầu hoạt động trên cái dự án thành công. It's very interesting thing that your mind has unlimited power, Chúng ta phải hiểu điều gì ạ? Bộ óc của chúng ta sở hữu một nguồn sức mạnh vô hạn, but it doesn't have the sense of right and wrong. nhưng mà nó không biết phân biệt thế nào là đúng, thế nào là sai. It has unlimited potential, Nó có một cái tiềm năng vô hạn, but it is a slave. It is a slave. nhưng nó lại là một cái nô lệ. It is a slave to your commands, Nó là cái nô lệ của những cái suy nghĩ của chúng ta đặt ra cho nó. slave to your orders. Nó là nô lệ cho những cái mệnh lệnh chúng ta đưa ra. I know most of you are little confused right now. Tôi biết là một số người ở đây đang cảm thấy hơi khó hiểu. So let me make a demonstration to make it clear. Vậy thì tôi sẽ đưa ra một cái ví dụ thực tiễn để mọi người hiểu rõ hơn. This demonstration can make change your thinking patterns forever. Và cái biểu diễn này nó sẽ thay đổi cách bạn suy nghĩ mãi mãi. It may open new avenues of success to you. Nó sẽ tạo ra những con đường thành công mới cho các bạn. So please take active part in this exercise. Nên là hãy chủ động tham gia trong cái bài tập này. This exercise is basically a test of your imagination. Đây là một cái bài kiểm tra trí tưởng tượng của mọi người. It will test how better can you think here. Nó sẽ xem là chúng ta cái khả năng mà suy nghĩ của chúng ta nó cao xa bao nhiêu. So it's a test of imagination. So we will do it with closed eyes and relaxed body. Và đây là một bài kiểm tra trí của chúng ta nên chúng ta sẽ thực hiện nó bằng cách đầu tiên chúng ta phải nhắm mắt lại và thả lỏng toàn thân. Please make yourself relax and close your eyes. Thư giãn toàn thân và sau đây nhắm mắt của chúng ta lại. Close your eyes. Deep breathing is required. Vâng, và yêu cầu trong khi nhắm mắt thì chúng ta cần hít thở sâu. Inhale energy, positivity and success, and exhale all tension. Nghĩ về sự tích cực, nghĩ về thành công tương lai của chúng ta. Keep your eyes closed. Giữ trên mắt mình nhắm chặt lại. Feel relaxed and wonderful. Cảm nhận được những điều tuyệt vời đang xảy ra xung quanh chúng ta. Imagine you are sitting on a dining table. Tưởng tượng là chúng ta đang ngồi ở bàn ăn tối. There are a plate and a knife. Đây, ở đấy trên đấy thì có một cái đĩa và một con dao. Hold that plate in your hands, in your imagination. Cầm cái trong trí của chúng ta, hãy cầm cái đĩa này lên. Feel its weight. Đây, cảm nhận từng cái đường cong trên cái đĩa này. See what color it has.
xem là cái đĩa này nó màu gì. Now put that plate back on the table. Và xong rồi bây giờ cho ta để cái đĩa này lại trên bàn. Now there is a lemon on the table as well. Lemon. Đây bây giờ tưởng tượng là có một quả Lemon. chanh ở So dưới bàn. please take that lemon and bring it closer to your eyes. Vâng, bây giờ chúng ta hãy nhắc cái miếng chanh đấy lên và để sát mặt ra. See what color it has. Nhìn xem là cái miếng chanh này nó có màu gì. Now bring it closer to your nose. Rồi bây giờ chúng ta đưa nó xuống gần mũi của chúng ta. And smell it. What kind of smell this lemon has? Mùi miếng chanh này nó như thế nào? Now put that lemon back on the plate. Và bây giờ đặt miếng chanh này lên trên cái đĩa. Cut it into 2 pieces with knife. Dùng con dao lúc nãy cắt miếng chanh thành 2 mảnh. Take one piece in your hand. Cầm một mảnh vào tay chúng ta. Have a closer look. Nhìn kỹ hơn. There are some fiber and seeds in it. Có những cái màu miếng chanh kia, tế bào xơ ở trong đấy. Bring those seeds out of the lemon. Bring those seeds out of the lemon. Hãy tách những cái hạt ở trong miếng chanh này ra. Now smell it again. Gửi nó lại. What a refreshing smell it has. Mùi của nó tươi mới như thế nào? Now squeeze that lemon in your mouth. Và bây giờ chúng ta hãy bắt miếng chanh vào trong miệng. Touch the lemon with your tongue. Đấy. And taste it. Và cái miếng chanh này trên lưỡi của chúng ta thật sự là. Thank you very much. Open your eyes, please. Mở mắt ra thôi, mở mắt ra thôi. Thank you very much. So, what happened? How many of you saw the picture of lemon in their mind? Bây giờ có những người nhìn thấy hình ảnh của miếng chanh trong con đầu chúng ta. How many of you felt the smell of lemon? Bao nhiêu người ngửi thấy mùi chanh ở mũi chúng ta? How many of you felt the taste of lemon? Bao nhiêu người cảm thấy cái mùi chanh trên lưỡi chúng ta? Xin cảm ơn ạ. Thank you. Vâng, xin cảm ơn các bạn. Almost all of you. But why and how? All of you knew very well that there is no lemon. Tất cả chúng ta đều biết rất rõ là gì, chẳng có chanh, chẳng có chiếc gì ở đây cả, nhưng mà tại sao? There was no lemon. Không có chanh chiếc gì ở đây hết. But I told you your mind doesn't have sense of right and wrong. Nhưng mà bộ não áo của chúng ta ấy, nó không biết thế nào là đúng, không biết thế nào là sai. Your mind doesn't argue. Nhưng mà bộ óc của chúng ta ấy, nó sẽ không cãi nhau gì cả. It's a slave to your commands. Nó là nô lệ theo những mệnh lệnh của chúng ta. It just follow your instructions. Nó chỉ đi theo những cái chỉ định của chúng ta mà thôi. And you said there is a lemon seed, and it gave you a picture. Nếu như chúng ta bảo đây là có quả chanh thì từ khác nó sẽ vẽ ra một cái hình ảnh quả chanh trong đầu chúng ta. You said there is a lemon seed. Nếu chúng ta có một cái hạt ở trong quả chanh đấy. You said there is a lemon smell it. Nếu như chúng ta bảo là đây có một cái mùi hương mùi chanh này. You said there is a lemon tasted, and your mouth produced saliva, water. Chúng ta tưởng tượng là chúng ta đang ăn quả chanh, nếm quả chanh và bỗng chốc miệng chúng ta tự nhiên tiết ra nước bọt. Is it? Đúng không ạ? So it happens in all walks of your life, even with success and with failure. Nó diễn ra với tất cả mọi khía cạnh trong cuộc sống của chúng ta, kể cả với thành công và thất bại. Whatever you command, your mind follows. Chúng ta đưa ra mệnh lệnh gì, bộ não chúng ta sẽ đi theo. For example, you say it's very difficult to meet new people. Ví dụ chúng ta bảo rằng là gì, rất là khó để tiếp cận với những người mới. It's difficult to make new friends. Thì nếu như chúng ta nói là rất khó để kiếm những người bạn mới chẳng hạn. And your mind says, yes sir. Thì bộ óc ra là gì ạ? Dạ xem. And it will make it difficult to prove you are right. Và bộ não nó sẽ làm gì ạ? Nó sẽ chứng minh là chúng ta nói đúng và nó sẽ làm cho chúng ta thấy tất cả rất khó khăn. You say it is interesting and it will make it so. Nếu như chúng ta nói là ok thật là thú vị, your mind is a slave. It will always reply with a yes. Thì bộ não cái ngôn lệ của chúng ta nó sẽ là gì? Vâng ạ. You say it's hectic to do so. Nên hectic, pain in the head. Nói chung là nếu như bảo là rất là khó để mà xử lý cái vấn đề này. And you will suffer from it. Chúng ta sẽ phải chịu được điều đấy. You say it's fun and you will have fun. Nếu như bảo ôi làm cái này vui quá, bộ não là gì? Làm cái này vui thật. Let me make it clear once again. Your mind is a slave. Tôi nhắc lại một lần nữa, bộ não của chúng ta chỉ đơn giản là một nô lệ thôi. It follows your instructions blindly. Nó theo chúng ta một cách mù quáng. You say it's very difficult to convince new people. Bạn bảo rằng rất khó để thuyết phục một người mới. You say it's difficult to make people believe in cryptocurrency. Chúng ta bảo, chúng ta nghe nói rằng là rất khó để làm cho người mới tin vào được tiền kỹ thuật số. It's hard to move people in ormeus. Rất khó để mà mời người khác tham gia với ormeus.
will say, yes sir. Và một lần nữa thì khi đấy của ông sẽ làm gì ạ? Và tuân lệnh. And it will make it easy. Và tất cả mọi thứ sẽ trở nên rất dễ dàng. So my dears, choice is always yours. Vậy thì các bạn của tôi ơi, Whatever you command to your mind bất kỳ cái điều lệnh gì mà các bạn đưa đến cho bộ não ấy, will happen in your physical world. nó sẽ xảy ra trong thế giới thực của bạn. If it's true, Nếu như mà nó là đúng ấy, then why not think big? thì tại sao chúng ta không nghĩ lớn lên đi? Think positive Nghĩ tích cực lên and think successful. và nghĩ về thành công. Let's start with a belief. Hãy bắt đầu bằng một niềm tin. We are the masters of our destiny. Chúng ta làm chủ vận mệnh của chính mình. We are the makers of new economy. Chúng ta là người sáng lập ra nền kinh tế mới. We are the movers and shakers of the society. Chúng ta là người di chuyển, chúng ta là người thay đổi toàn bộ xã hội này. We are the designers and builders of the future. Chúng ta là những người thiết kế ra tương lai. We are the future. Chúng ta là tương lai. Dear friends, as human beings, Các bạn của tôi ơi, tôi cũng là người. we are given unlimited powers. Nhưng chúng ta đang nhận được một nguồn năng lượng vô tận. We can move mountains. Chúng ta có thể rời núi. We can conquer galaxies. Chúng ta có thể lấp biển. We can fly in the air. Chúng ta có thể bay lượn vào trái đất. We can rule water and underwater as well. Chúng ta có thể sống trên mặt nước cũng như là sống dưới mặt nước cũng được. We can turn problems into solutions. Chúng ta có thể biến những cái rắc rối thành giải pháp. Difficulties into opportunities. Từ những khó khăn thành những cơ hội. And dreams into realities. Và biến những giấc mơ thành sự thật. But Nhưng unfortunately, most of us don't use this potential. rất tiếc là đa số chúng ta không khai thác được hết những tiềm năng này. That's why most of us live a life below the average. Vâng, và đấy là lý do tại sao chúng ta đa phần chúng ta sống một cuộc sống trung bình thường. But luckily, you people are different. Nhưng mà rất may mắn cho các bạn là gì ạ? Các bạn rất khác. You are the one who believe in yourself. Các bạn là những người tin tưởng vào bản thân mình. You are the one who is going to use their powers. Các bạn là những người sẽ sử dụng cái quyền năng mà mình được nhận. That's why you are leaders. Đấy là lý do các bạn chính là những người lãnh đạo. Yes, my dear, you are leaders. Các bạn của tôi, các bạn là những nhà lãnh đạo. Because you are believers. Bởi vì các bạn là những người có niềm tin. You are leaders because you are initiators. Bởi các bạn là những nhà lãnh đạo bởi vì các bạn dám làm. You are leaders because you are trendsetters. Trendsetters. Chúng ta là những nhà lãnh đạo bởi vì chúng ta là người tạo ra xu hướng. You are leaders because you can see the future. Chúng ta là nhà lãnh đạo bởi vì chúng ta nhìn được trước tương lai. So dear leaders, Vậy thì các nhà lãnh đạo của tôi ơi, welcome to a new world. chào mừng đến với thế giới mới. World of happiness. Chúc mừng bạn. World of success. Hạnh phúc và thành công. Welcome to the future. Xin chào mừng đến với tương lai. Cảm ơn. Thank you, thank you. Xin cảm ơn tất cả mọi người. Thank you, my lord. Thank you very much. I wanted to say something about this gentleman. Tôi muốn có một điều nói về cái anh này. He has excellent skills. Anh ấy có kỹ năng dịch tốt. Excellent skills with unlimited energy. Và có năng lượng không giới hạn. Tôi chào tay ạ. That's it. And I will not give any compliments to Urban because a lot of people have done this. Và tôi sẽ không bao giờ khen đâu, vì quá nhiều là cái này rồi. I would like to thank you to some people. There are 3 people Và tôi muốn cảm ơn tất cả mọi người, nhưng mà đặc biệt là có 3 người who managed to make me in here. và đã giúp tôi đứng ở đây ngày hôm nay. I have no idea about cryptocurrency, Tôi không có một tí kiến thức gì về about digital money, mình tin hay không thì đấy là sự thật. about ormeus. Tôi không biết gì về ormeus cả. I wrote 20 books. Tôi viết 20 quyển sách khác nhau rồi. I am author of 20 books. Tôi là tác giả của 20 quyển sách. And 2 of those books are about network marketing. Và 2 trong số đấy là về network marketing. But I never did network marketing. Nhưng mà tôi chưa bao giờ làm network marketing cả. But Nhưng thank you to Mr. Raja
Vâng, rất cảm ơn Salim Raja. hai người bạn của tôi ở đây. Chúc bạn đây. Successfully. Đây, đây là người bạn vĩ đại của tôi. These three people make it possible Ba người này đã làm cho up to you tôi và các bạn for me to join ormeus. làm cho tôi tham gia ormeus. Advertising. So if you're happy with my speech, with my words, the credit goes to these three people. Thì nếu như các bạn nghe và cảm thấy hưng phấn và hạnh phúc vì những gì tôi đã chia sẻ, lời cảm ơn là dành cho ba người đang đứng ở đây ạ. So once again, thank you very much. I hope see you again in different countries, in Vietnam, Malaysia, and everywhere. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả mọi người. Hẹn sớm gặp lại mọi người. Thank you, thank you. Lucky too.